Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 83, sau khi Tôn Thái cùng lão tổ cự ma tộc truy đuổi nhau và rời đi, Vương Lâm nhờ vậy đã thoát được một kiếp. Trận chiến kia kết thúc, Chu Tức Tử cũng cảm nhận được sự xuất hiện của hai gã anh biến kỳ Tuyết Vực Quốc và cự ma tộc. Thế nhưng, lão dò xét thì lại không phát hiện ra dấu vết của Vương Lâm. Tới đây, lão truyền âm cho Liễu Mi nói: "Liễu Mi, đi tới phương Bắc của Chu Tước tìm xem Vương Lâm ở nơi nào." Nói xong, lão lại tiếp tục bế quan tu luyện. Còn Liễu Mi, cô ta cũng mau chóng rời khỏi Chu Tước Sơn và tiến về phía Bắc. Cùng lúc này, ở bên trong một cái mật thất, dưới thân mình Hồng Điệp lúc này lại đột nhiên xuất hiện một đóa sen đang nở rộ. Thế nhưng, vừa khi vào kiên phong đã phát hiện ra, ngay lập tức ngón tay của hắn búng một cái, hoa sen liền tan vỡ. Tới đây, hắn kề sát mặt Hồng Điệp nói: "Tuyệt Tình, ta biết ngươi còn giấu được một tia nguyên thần, nhưng ngươi đã rơi vào tay ta thì bỏ cuộc dần đi là vừa." Nói xong, hắn cười lớn rồi xoay người bước đi ra bên ngoài. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã ở trong một bộ dạng vô cùng tả tơi và thê thảm, chẳng khác nào một gã chăn trâu. Đang trong lúc yên lặng thì phía xa có một thiếu nữ đi tới nói: "Người câm, cha ta bảo ta gọi ngươi về ăn cơm." Nghe vậy, Vương Lâm cũng đứng dậy, sau đó cùng người kia mau chóng trở về. Đến khi cánh cửa căn nhà mở ra, chỉ thấy một vị trung niên đang sắc thuốc. Thấy thế, cô bé kia nhìn lão nói: "Cha, con đã gọi người câm về rồi." "Nha nhi, người thật không biết lớn nhỏ, phải gọi là thúc thúc." Quát xong, ông nhìn Vương Lâm nhẹ nhàng nói: "Tiểu ca, ngươi đừng để ý, đứa trẻ này còn nhỏ vẫn chưa hiểu chuyện, để ta xem vết thương cho ngươi." Dứt lời, ông liền bắt mạch cho Vương Lâm. Sau một hồi, ông ta vui mừng nói: "Tiểu ca, thương thế của ngươi khôi phục tốt lắm, sắp khỏe lại rồi." Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền gật đầu, còn vị trung niên kia, ông lại tiếp tục làm việc của mình. Vừa làm, ông vừa nhớ lại cảnh tượng hôm đó. Thì ra hôm đó, trong lúc đi hái thuốc, ông ta đã vô tình nhìn thấy Vương Lâm đang rơi vào trạng thái nguy kịch. Thấy vậy, ông cũng liền cứu anh ấy và trở về, rồi bắt đầu chữa trị. Tới đây, ông cũng khôi phục tâm tình rồi thở dài một cái. Không lâu sau, khi mọi người dọn cơm ra, cô bé Nhan Nhi đột nhiên vùng vằng nói: "Mẹ, con không ăn với người câm kia đâu, xấu xí như vậy, con ăn không vào." Nghe vậy, cha mẹ cô bé liền trừng mắt. Thế nhưng Vương Lâm cũng hiểu chuyện, anh ấy liền cầm chiếc bát ra một tảng đá rồi ngồi lên đó. Nhìn về phương xa, anh ấy rơi vào trầm tư. Theo như cảm nhận của Vương Lâm, nguyên thần của mình đã vỡ tan thành những mảnh nhỏ và đang dần tiêu tán. Bây giờ, anh ấy đã trở thành một phàm nhân chân chính, ngay cả bổn tôn cũng bị ảnh hưởng mà rơi vào trạng thái ngủ say. Không có linh lực, túi trữ vật cũng chẳng thể mở ra. Tới đây, Vương Lâm nhớ tới Uyển Nhi thì lẩm bẩm trong lòng nói: 9 năm sau, Uyển Nhi sẽ lại nhập vào thiên đạo luân hồi. 9 năm. Nghĩ tới việc này, Vương Lâm thở dài, chỉ cần phá vỡ được phong ấn ý cảnh mà Tôn Thái để lại, chắc chắn mọi thứ sẽ được giải quyết. Nói đến đây, Vương Lâm lại nhìn về phía xa, theo đó, thời gian cũng như xoay chuyển. Không lâu sau, Vương Lâm đang ở trong phòng chứa củi thì đột nhiên cô bé tên Nhị Kha kia đột nhiên đi vào nói: "Ngươi đã ở nhà ta 1 tháng rồi, khi nào thì định đi hả? Nhà ta nghèo như vậy, làm sao mà nuôi được ngươi hả?" Nghe vậy, mẹ cô bé chạy vào quát: "Nhị nha, cha ngươi đã nói bao nhiêu lần rồi, ngươi phải gọi là thúc thúc, biết chưa?" Nói xong, bà lại dẫn Nhị nha ra ngoài. Còn Vương Lâm ở lại đó một mình, anh ấy khẽ hít sâu một hơi rồi lại rơi vào trầm tư. Đến ngày hôm sau, Vương Lâm đã rời khỏi căn nhà đó và một mình lang thang phiêu bạt trong đêm tối, chịu đựng từng cái rét và mệt mỏi. Bây giờ, mục tiêu của Vương Lâm là tìm nơi nào đó có linh lực nồng đậm để có thể hấp thu nó và hồi phục lại cơ thể. Tuy nhiên, ở những nơi đó đều thuộc các môn phái, với tình hình hiện tại, Vương Lâm làm sao có thể vào được nơi đó cơ chứ? Nghĩ đến đây, anh ấy đột nhiên nắm chặt tay nói: "Tuyết Vực Quốc, cự ma tộc, Vương Lâm ta sẽ không bỏ cuộc, nhất định ta sẽ trả lại gấp trăm lần những gì các người gây ra cho ta." Dứt lời, Vương Lâm lại bước tiếp thì phía sau anh ấy lại đột nhiên xuất hiện một đoàn thổ phỉ hơn chục tên cưỡi ngựa đi tới. Vừa đi tới gần, một gã đại hán nhìn Vương Lâm rồi cười nói: "Tiểu tử này xấu thật, làm khúc cây cản đường quá tốt rồi." Nói xong, hắn lại cùng đám người xung quanh trao đổi. Sau đó, chẳng để Vương Lâm kịp làm gì, bọn chúng đã bắt anh ấy đi theo. Không lâu sau, cả đoàn người đã dừng lại ở doanh trại. Đến đây, gã đại hán kia dừng lại rồi tiện tay đánh Vương Lâm vài cái. Tới đây, Vương Lâm chỉ có thể cắn răng chịu đựng, ánh mắt nhìn chằm chằm vào gã kia. Thế nhưng, chẳng được bao lâu thì anh ấy đã rơi vào hôn mê. Tới đây, Vương Lâm bị hắn ta rắc hương độc lên người rồi ném ra một con đường. Đến khi màn đêm buông xuống lại xuất hiện một đoàn người áp tải hàng đi tới. Thấy cái xác nằm giữa đường, một đoàn người dừng lại kiểm tra rồi nói: "Tiêu đầu, chỉ là một cái tử thi mà thôi." Nói xong, hắn cùng đoàn người lại tiếp tục tiến về phía trước. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, một tiếng cười lớn đột nhiên vang lên nói: "Thiên Uy Tiêu Cục, các ngươi tưởng rằng đi đường vòng thì lão tử sẽ không tìm ra sao? Xông lên!" Lời hắn vừa dứt, một ngọn đuốc sáng lên, độc tố khi trước đám người kia rắc lên người Vương Lâm cũng liền tỏa ra. Chỉ trong tích tắc, không ít người của Thiên Uy Tiêu Cục đã ngã xuống, chẳng cần dùng sức, gần như toàn bộ đã bị hạ.
nhìn đám người đang ngã xuống kia, đám người thổ phỉ kia vui mừng. Bất chợt, một tên nhìn thủ lĩnh của mình nói: đại ca, còn có 3 người đàn bà, lần này chúng ta trở về, có thể vui vẻ một phen rồi. Nghe vậy, đám người kia cười lớn rồi liền lao xuống hạ gục nốt những người còn lại của tiêu cục. Làm xong, họ bắt 3 cô gái rời đi. Đồng thời, những kiện hàng cũng bị bọn họ lấy sạch. Đến khi đi qua người Vương Lâm, bọn họ đá anh ấy vài cái rồi cười nói: lão đại, hay là chúng ta đem theo tên này, nuôi vài ngày, lần sau lại đem ra dùng. Nghe vậy, tên thủ lĩnh kia gật đầu rồi liền rời đi. Chỉ thoáng vài giờ trôi qua, đoàn người đã trở về doanh trại và bắt đầu làm thịt 3 cô gái vừa bắt được. Còn Vương Lâm, anh ấy bị ném vào một cái giếng tối đen như mực, xung quanh vang lên những tiếng hét thảm thiết của 3 cô gái. Cảm giác bản thân không có chút sức lực nào, Vương Lâm thều thào nói: tu sĩ khi mất đi hết thảy, hóa ra so với phàm nhân có chẳng bằng. Lời vừa dứt, ánh mắt Vương Lâm lộ rõ lên sát ý. Cùng lúc đó ở trên trời cao, Liễu Mi cũng bay vút qua, chẳng thêm để tâm đến cái sơn trại này. Cô ta cứ thế tiến về phía xa. Thế nhưng cô ta không biết, kẻ mình cần tìm lại đang bị nhốt ở dưới kia. Trở lại với Vương Lâm, sau khi bị giam cầm dưới cái giếng, anh ấy đột nhiên phát hiện linh lực ở nơi này vô cùng nồng đậm. Không chậm trễ, hai mắt Vương Lâm chậm rãi nhắm lại, lẳng lặng thổ nạp. Cứ thế, bên trong cơ thể anh ấy, từng luồng linh lực mau chóng đi vào. Đáng tiếc, linh lực chưa kịp thẩm thấu, trong thân thể Vương Lâm lại dường như có một tầng ngăn cách cản trở linh lực đi sâu vào bên trong. Cũng vì điều này, theo thời gian trôi qua, dần dần linh khí trong cái giếng kia ngày càng dày đặc. Cùng lúc đó, ở bên trong doanh trại, cái gã đại hán thủ lĩnh của sơn trại kia bây giờ mới lấy hộp ngọc chứa thiên nghịch châu ra và xem thử. Thế nhưng, hắn ta ngắm nghía rất lâu mà vẫn không phát hiện ra cách mở. Vì vậy, hắn lại tiếp tục lấy túi trữ vật ra và đốt nó. Đáng tiếc, cho dù hắn thiêu đốt qua lửa nóng hay dùng đao cũng chẳng làm được gì. Tới đây, hắn ta lộ ra ý tưởng cười lớn nói: đúng là bảo bối, đặt thứ này trước ngực, nếu gặp nguy hiểm, nó có thể cứu mình một mạng. Tiểu tử kia lấy nó ở đâu, ta phải tra khảo hắn mới được. Nghĩ tới đây, hắn liền đứng dậy, đi ra khỏi lầu, tiến thẳng tới điện lao của sơn trại. Rất nhanh, hắn ta đã đi tới cái giếng giam giữ Vương Lâm. Thế nhưng vừa khi hắn đi tới, chỉ thấy một tên lính canh thân hình đã mềm nhũn rồi rơi thẳng xuống giếng. Sau đó, một gã thanh niên đầu tóc bù xù trên mặt chẳng chỉ vết sẹo lộ ra, mang theo đôi mắt đỏ ngầu, ánh sáng lóe lên khiến tên thủ phỉ sợ tái mặt. Ngay lập tức, hắn ta liền sợ hãi bỏ chạy. Đáng tiếc, Vương Lâm rất nhanh, bàn tay đã liền phóng ra, một chảo bóp chặt lấy hắn. Tích tắc sau, chỉ nghe thấy một tiếng hét thất thanh vang lên. Nháy mắt sau, hắn ta đã bỏ mạng, túi trữ vật liền bị Vương Lâm đoạt lại. Tới đây, Vương Lâm mau chóng mở túi trữ vật ra rồi quát: "Văn thú!" Dứt lời, con muỗi liền bay ra, sau đó bắt đầu càn quét cái sơn trại. Chỉ trong nháy mắt, nơi đây đã bị nó tấn công, toàn bộ đổ nát, đám thổ phỉ cũng hoàn toàn bị văn thú tiêu diệt gần hết. Còn lại một vài tên, Vương Lâm liền giữ lại và bắt đầu tra hỏi. Và liệu rằng tiếp theo, trong tập 84 Vương Lâm sẽ còn làm gì để khôi phục thực lực? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!